Anh chị dâu chiếm giữ nhà em chồng suốt nhiều năm, còn bắt phải trả tiền thuê nhà. Cô em chồng dứt khoát bán nhà. Toàn bộ tiền mặt đều thu vào túi. Lão Vương, người đàn ông mua nhà là vị nào? Vừa vào cửa đã là một vụ làm ăn hào sảng. Chính là đồng chí Tống này đây. Nhà cô ấy ở ngay khu tập thể nhà máy đường. Lại còn là một sân nhỏ độc lập, trang trí nội thất cũng khá tốt. 4 phòng ngủ, 1 phòng khách, có 1 phòng còn có nhà vệ sinh riêng. Tôi cũng rất muốn mua lại, nhưng kinh tế không cho phép. Vừa mới mua công việc, lại còn tiền tiệc rượu. Giờ trong tay căn bản không còn tiền dư. Chào đồng chí Tống, tôi họ Tưởng, cô cứ gọi tôi là Tưởng Thư là được. Tưởng Thư, người đàn ông này nhìn qua đã thấy khí chất bá đạo. Xem ra chắc cũng có chút quan hệ trong giới xã hội. Tìm được người mua này thật đúng ý tôi. Anh Tưởng, tôi đang vội bán căn nhà này. Là vì vài ngày nữa tôi phải về nông thôn. Chị dâu tôi nuôi nhân tình bên ngoài. Còn anh trai tôi thì lụy tình quá, lại còn muốn đem nhà tặng cho hai người đó. Lúc bố mẹ tôi đi có dặn dò tôi, bảo tôi phải để mắt đến anh trai một chút, nên căn nhà này tôi chỉ đành đau lòng bán đi trước. Sau đó hàng tháng sẽ gửi tiền cho anh tôi. Dù cái cớ này nghe hơi vô lý, nhưng Tưởng Thư lại tin. Người yêu của anh ta cũng tin như vậy. Vì lúc trước anh ta cũng nhờ lụy tình mới cưới được vợ. Anh cứ yên tâm, giấy tờ nhà ở chỗ tôi, tên cũng là của tôi. Nhưng sao vậy? Chỉ là đám người nhà mẹ đẻ chị dâu tôi hiện đang chiếm giữ căn nhà. Có lẽ đến lúc thu hồi nhà sẽ có chút rắc rối nhỏ. Còn về căn nhà, tôi sẽ phải dọn dẹp một chút. Phải 1 tuần nữa mới dọn đi được. Đó đều là vấn đề nhỏ. Đây là mức giá đã thỏa thuận lúc đầu. Anh đến đi, Tống Uyển Nhi cũng chẳng hề kiêng dè, trực tiếp đếm tiền ngay trước mặt mọi người. Sau khi kiểm kê xong, đã làm thủ tục sang tên nhà, vợ chồng họ Tưởng bèn dẫn con rời đi. Đồng chí Tống, đây là đông trùng hạ thảo hái được từ trong núi ở quê tôi. Còn có nấm hương nữa. Thứ này ở tỉnh Nam Hải không có đâu. Một người lạ tình cờ gặp gỡ lại đối xử với mình quan tâm như vậy, trong khi đứa con trai mà nhà họ Tống nuôi nấng hơn 20 năm, người anh trai mình đã gọi suốt 10 mấy năm qua, lại chỉ muốn dồn mình vào chỗ chết. Đôi mắt không kìm được mà rơm rớm nước mắt. Khoa Trường Vương, cảm ơn đồng chí Tống. Đây là loại thuốc kháng viêm đặc biệt mà cô cần. Trị đau đầu, nóng sốt và cảm lạnh rất hiệu nghiệm. Cảm ơn Lý chủ nhiệm, đây là 200 tệ. Cô cầm lấy đi. Cả hai vợ chồng đều cảm thấy kinh ngạc. Liền xua tay nói không cần nhiều đến thế. Một là vì họ là nhân viên của bệnh viện, hai là vì những loại thuốc này bình thường cũng chẳng có ai cần đến. Lý chủ nhiệm, thậm chí các vị giúp tôi đã đủ nhiều rồi. 200 tệ này nhất định phải nhận lấy. Bây giờ có lẽ những loại thuốc này rẻ, nhưng 3 năm sau, đây đều là thuốc cứu mạng. Giá trị ngàn vàng đấy. Lý chủ nhiệm, không biết sau này nếu bạn của tôi gặp phải tình huống này, liệu có thể tìm ông để lấy thuốc được không? Đương nhiên là được. Đây là số điện thoại văn phòng của tôi. Cô cứ trực tiếp gọi cho tôi là được. Tống Uyển Nhi sau khi cảm ơn xong thì quay người rời đi. Đến trước cửa rạp chiếu phim, Thân Cẩm Đinh vẫn còn đang đợi. Sau khi nhìn thấy Tống Uyển Nhi, Thân Cẩm Đinh liền hừng hực lửa giận đi tới. Cô có chút khái niệm thời gian nào không vậy? Đã hẹn là 8 giờ. Giờ cô nhìn xem là mấy giờ rồi? Cô vội vã như đi đầu thai vậy à? Nguyên chủ suốt 3 năm qua thường xuyên đứng chờ hắn trong trời đông tuyết phủ. Cả nửa ngày trời cũng không thấy hắn vội vàng. Giờ sổ cái gì chứ? Tiền chuẩn bị xong chưa? Tôi chỉ có 300 tệ thôi. Hừ, lừa quỷ chắc. Trong nhật ký của nguyên chủ có viết, mỗi một thứ cô ấy tặng cho tên thần kinh đó đều có giá trị không hề nhỏ. Quan trọng nhất là còn có một cuốn sổ tay. Bên trong có viết những ý tưởng của nguyên thân về chế tạo máy móc. Quan trọng nhất là có 2 trang trong đó lại là tài liệu quan trọng mà cha mẹ nguyên thân giao cho anh ta. Thật chẳng hiểu nổi, tại sao nguyên thân lại giao thứ quan trọng như vậy cho cái thứ phế vật này chứ? Đã nói là 1.000 tệ, một xu cũng không được thiếu. Còn cả cuốn sổ tay của tôi, tất thảy phải trả lại cho tôi. Làm người thì đừng có quá tham lam. Cô vứt cho tôi một sấp giấy lộn. Tôi nhờ vào nội dung trong cuốn sổ đó mới có được thành tựu, nhưng ngày hôm nay vẫn còn mấy trang chưa hiểu hết. Mấy trang đó chắc chắn đáng giá ngàn vàng. Tuyệt đối không thể đưa cho cô ta. Xem ra đồng chí Thần đây không có thành ý rồi. Hay là chúng ta tìm người phân xử xem sao? Xem ra cô ta đã biết tầm quan trọng của cuốn sổ rồi. Làm gì có đạo lý đồ đã tặng người khác mà còn đòi lại chứ? Tôi không muốn lãng phí lời nói với anh. Lập tức về lấy cuốn sổ ra đây cho tôi. Tiền cũng mau đi mà mượn cho đủ. Lấy được rồi thì quay lại đây đợi tôi. Nếu không làm theo lời tôi nói, cái chức vụ hiện tại của anh sẽ tan thành mây khói đấy. Nếu thật sự làm ầm lên, người mất mặt chính là anh thôi. Người ta nói kẻ đi chân đất không sợ kẻ xỏ giày. Cứ xem anh có coi trọng địa vị hiện tại của mình không. Nắm đấm của Thần Cẩm Đinh siết chặt rồi lại buông. Sau vài lần như vậy, cuối cùng anh ta vẫn phải buông ra. Được, sau khi về tôi sẽ chép lại một bản, rồi hủy 2 trang đó đi. Anh đừng có mà giở trò mèo. Nếu định xé nát cuốn sổ của tôi, thì bên trong viết những gì, viết bao nhiêu, tôi đều nhớ rõ hết. Sắc mặt Thần Cẩm Đinh lập tức trở nên khó coi. Rời khỏi rạp chiếu phim, lúc Tống Uyển Nhi về đến đầu ngõ, thì thấy Ngô Việt đã đứng đợi sẵn. Uyển Nhi, đây là chiếc dương tìm được ở chỗ Đậu Minh. Không biết bên trong đựng thứ gì.
Bên trên lại bị khóa không mở được. Huyền Ni ở ngay trước mặt Ngô Việt, trực tiếp lấy chìa khóa vạn năng từ trong không gian ra, dễ dàng mở được nó. Thủ pháp của cô gái nhỏ này còn điêu luyện hơn cả kỹ thuật của mấy anh em trong nghề. Dương được mở ra, bên trong là những sấp tiền dày cộm, bên dưới là đủ loại trang sức vàng bạc, còn có một chiếc nhẫn ngọc bích nữa. Tôi cứ thắc mắc sao tìm khắp nhà mà không thấy. Hóa ra là bị Lý Hồng Mai đem tặng cho Đậu Minh rồi. Anh Ngô Việt, vất vả cho anh và các anh em rồi. Đây là 1.000 tệ, anh cầm lấy mua rượu cho các anh em nhé. Thế này không được, tôi không thể nhận. Hai người đồn đẩy một hồi, sợ bị người khác nhìn thấy, Ngô Việt đành phải nhận tiền rồi rời đi. Tống Huyền Ni thu chiếc dương vào không gian, rồi đi thẳng đến chỗ tập trung ở đầu làng. Lúc đang tán gẫu, cô cố tình tiết lộ việc mình và Tống Hiểu Phong đã đi đâu, lại nói rằng mình sắp đi theo quân. Tiểu Tống, khi nào cháu đi thế? Mua vé chưa? Đây là sắp đi theo quân rồi sao? Đảo Nam Hải sao cái cha? Thím nghe người ta nói bên đó điều kiện gian khổ lắm. Cháu mà đi thì nên chuẩn bị nhiều đồ một chút. Tống Huyền Ni nhắc lại chuyện lần trước, từ chỗ anh chị dâu, đòi lại tiền lương để mua sắm hành lý. Anh chị dâu cháu mấy ngày này đi công tác, cháu có nhiều đồ như vậy thì mang đi kiểu gì? Một đứa con gái như cháu thì làm sao đây? Ây, chẳng phải chị dâu cháu có cô em họ đang ở nhà cháu sao? Hay là bảo cô ta tiễn cháu đi? Thím ơi, em Mộng Hy phải về quê xem mắt nên cũng không có thời gian. Vậy thì đến lúc đó thím bảo chị Hồng Anh tiễn cháu. Tống Huyền Ni biết bà con lối xóm rất nhiệt tình, vội vàng cảm ơn. Hàn huyên xong, Tống Huyền Ni thênh thang đi về nhà. Cô em chồng vì trả thù anh chị dâu mà dọn sạch cả nhà, quay đầu lại liền bắt đầu diễn show. Mau đến đây với. Các thím ơi mau bắt trộm đi, nhà cháu bị trộm rồi. Đứa nào mà thất đức thế không biết, giữa ban ngày ban mặt mà lại đi ăn trộm. Cái nhà này đến cả lớp vôi tường cũng không tha, đến cái ghế cũng chẳng để lại cho người ta. Bát đĩa xong nồi cũng bị lấy đi sạch. Trong phòng chỉ còn lại mỗi cái bàn 3 chân. Mấy người nhìn 4 bức tường trống trơn, rồi nhìn cái tủ quần áo trống rỗng trong phòng, lại thấy giữa mùa đông mà Tống Huyền Ni sốt sắng đến mức mồ hôi vã ra đầy đầu, nhất thời không biết phải mở lời an ủi thế nào. Biết thế lúc nãy mình đã bớt làm mất máu một chút. Giờ thì căn nhà chỗ nào cũng lộng gió, chỉ một cơn gió nhẹ thổi qua cũng thấy lạnh thấu xương. Vốn dĩ cơ thể của nguyên chủ này đã yếu rồi, mấy năm qua chắc là thường xuyên bị bắt nạt. Giữa mùa đông giá rét mà còn phải dùng nước đá. Nhà họ Tống bị trộm, chỉ còn lại đúng mỗi cái bàn. Chuyện nhanh chóng lan truyền khắp xóm giềng. Cục công an cũng khá coi trọng vụ này. Sau khi biết được số tiền mà Tống Huyền Ni báo án, họ lại càng nghiêm túc xử lý hơn, lập tức thành lập tổ công tác bắt đầu đi hỏi thăm hàng xóm xung quanh. Rất nhanh sau đó, một nhà ở đầu ngõ đã cung cấp manh mối. Sáng nay cháu trai tôi cứ nằng nặc đòi ăn bánh nếp cuộn. Bà già nhà tôi bảo tôi đi mua, thì thấy hai kẻ lạ mặt cứ lén lén, lút lút. Hôm qua lúc tôi và cháu đi chơi về, thấy ở đầu ngõ có đỗ một chiếc xe đạp, trên xe còn buộc mấy cái bao tải. Cháu tôi có lỡ va phải một cái, tên đó còn quát mắng cháu tôi nữa. Đúng rồi, trên mặt tên đó còn có một vết sẹo. Cháu nhà tôi bình thường gan dạ lắm, nếu không phải vì trông tên đó quá đáng sợ, thì nó đã không bị dọa cho khóc thét lên như vậy. Đồng chí à, tôi cảm giác giống như là người quen gây ra. Hắn ta chắc là có chìa khóa nhà tôi. Các anh xem, ổ khóa nhà tôi không hề có dấu vết bị cậy phá. Đúng là không bị hỏng thật, ngay cả ổ khóa cũng bị lấy mất rồi. Nếu có manh mối gì thì nhớ liên hệ với chúng tôi ngay nhé. Nếu bên phía chúng tôi có tin tức gì cũng sẽ thông báo cho cô sớm nhất có thể. Cảm ơn các đồng chí công an. À này lão Lưu, công việc của con trai ông tìm đến đâu rồi? Đừng nhắc đến nữa, nó đang ở nhà xem tivi kìa. Cứ mãi chẳng tìm được công việc nào phù hợp, làm tôi lo muốn chết luôn đây này. Có gì mà phải lo lắng chứ? Tìm một công việc tốt chẳng phải là chuyện đơn giản sao? Nói thì nghe nhẹ nhàng lắm, nói thì nhất không có quan hệ, nhì không có kinh nghiệm, khó lại càng thêm khó. Tôi thì lại biết một cách hay đấy. Tìm việc đảm bảo suôn sẻ luôn. Ông suốt ngày ở trong thành phố mà cũng dành mấy vụ này sao? Chắc không phải là chỉ nói suông đấy chứ? Tôi đây không có nói suông đâu nhé. Tôi có cách này hay lắm, hiệu quả hơn nhiều so với việc anh đi thử vận may khắp nơi. Thật sao? Cách gì vậy? Mau nói cho tôi nghe đi. Tất nhiên là thật rồi. Muốn tìm một công việc tốt thì dùng 58 đồng thành tìm việc là nhanh nhất. Nền tảng này có các công việc phổ thông khắp Trung Quốc, thao tác đảm bảo lại rất yên tâm. Cách này đúng là không tồi nha. Con có thể vừa nhắn tin vừa tìm việc, hiệu suất cực cao. Trong 24 giờ nếu không phản hồi, nền tảng sẽ trực tiếp phê duyệt. Công việc xong xuôi, con có thể trực tiếp tìm môi giới thuê nhà, rất tiện lợi. Việc gì cũng thành với 58 đồng thành, lát nữa tôi sẽ bảo anh ấy thử xem. Sau khi tiễn công an đi thì đã là 3 giờ chiều. Tống Huyền Ni bước vào nhà khách. Sau khi đóng cửa một lúc lâu, cô liền vào không gian, ăn một bữa thật ngon lành.
Tống Huyền Ni liếc nhìn ngôi làng nhỏ bên cạnh thành phố không gian. Mình nhớ là hôm qua đâu có trồng cây ăn của ở đằng kia nhỉ? Sao cây giống đều biến mất hết rồi? Đến cả cảnh sắc cũng khác đi rồi. Không gian này thật là tâm lý quá đi. Chủ nhân này có vẻ như không biết trong không gian còn có chúng ta. Bao nhiêu năm rồi mới thấy có hơi người. Chủ nhân vừa rồi thu vào rất nhiều đồ. Hay là lát nữa chúng ta đi dọn dẹp một chút đi. Không gian này cũng ngầu quá đi. Việc không cần tự mình làm, ngay cả động vật nhỏ cũng biết nói chuyện. Có điều trên ngọn núi nhỏ đằng kia chọc lóc. Xem ra vẫn phải đi mua ít cây giống. Nếu không, khi tới đảo Hải Nam, giá trái cây ở đó đắt cắt cổ. Làm thế nào đây? Mua thêm ít cả giống nữa. Gà chạy bộ là thơm ngon nhất. Tống Huyền Ni đi đến cục nông nghiệp một chuyến. Cây giống thì vẫn còn một ít. Dù sao thì cũng chẳng ai đi trồng cây giữa mùa đông giá rét. Lại đến cục chăn nuôi. Nhưng đến hơi muộn. Sắp đến giờ tan làm rồi. Không còn gì nữa rồi. Tống Huyền Ni vừa định thất vọng rời đi thì bị một chàng trai bên cạnh gọi lại. Đồng chí, có phải cô muốn mua gà giống không? Người đàn ông này ăn mặc mỏng manh, nhưng sống lưng thẳng tắp. Chiều cao tầm 1m8, cao hơn Tống Huyền Ni hẳn một cái đầu. Nhìn những khối cơ bắp trên người anh ta, đúng chuẩn một người đàn ông rắn giỏi. Anh có. Hơn nữa lông mướt, đẹp, hay ăn trồng lớn. Sao tôi biết được anh có đang lừa tôi hay không? Trong con hẻm bên cạnh có đấy. Để tôi đi lấy qua đây cho cô. Chưa kịp để Tống Huyền Ni phản ứng, chàng trai đã tự mình rời đi. Không lâu sau, người đàn ông đã quay lại, đứng ở đầu hẻm, tay xách hai cái lồng được phủ vải đen. Tống Huyền Ni vén tấm vải lên xem, bên trong đúng là gà giống mà cô muốn. Con nào con nấy nhìn rất đáng yêu. Tôi lấy hết. Bao nhiêu tiền vậy? 3 đồng, cái giá này rất công bằng. Giống như ở trạm chăn nuôi, thật sự không cần phiếu sao? Câu trả lời không cần dứt khoát như vậy khiến Tống Huyền Ni đề cao cảnh giác. Luôn cảm thấy có gì đó lạ lạ. Nhưng với cái giá này mà mua được gà giống thì mình cũng là người có hời rồi. Được, đây là 3 đồng. Có cần tôi giao đến nơi khác cho cô không? Cậu thanh niên này khá đấy. Không cần đâu, tôi tự mang về được. Đúng rồi, ở chỗ anh có vịt giống không? Nếu có thì cho tôi 10 con, tốt nhất là theo cặp. Không ngờ gặp được khách sỉ, anh ta hiểu ý. Được thôi. Hai người hẹn nhau 8 giờ sáng mai gặp lại ở đây. Sau đó mỗi người một ngả rời đi. Vừa mới về đến nhà khách, nhân viên liền đi tới. Đồng chí, cô về rồi à? Vừa nãy có điện thoại tìm cô đấy. Là một cụ ông. Huyền Huyền, cháu đang ở nhà khách à? Đến thẳng nhà ông ngoại ở có phải tốt hơn không? Ông ngoại, 2 ngày nữa cháu sẽ qua. Đến lúc đó ông đừng chê cháu phiền đấy nhé. Không đâu, Huyền Huyền nhà ta là ngoan ngoãn nhất rồi. Cháu dễ thương hơn ông ngoại cháu nhiều. Cháu mà đến thì bà ngoại vui còn không kịp ấy chứ. Huyền Huyền, tìm thấy anh trai cháu rồi. Người không sao. Tống Huyền Ni sững sờ tại chỗ. Sợi dây căng thẳng trong lòng cô cuối cùng cũng được nới lỏng. Thực ra cô chẳng muốn gặp lại anh trai của nguyên thân chút nào. Cái chính là cũng không biết nên đối xử với nhau thế nào. Cảm ơn ông ạ. Đều là người một nhà cả, có gì mà phải cảm ơn chứ. Ông nghe chú lý của cháu nói, thằng bé đó với ông ngoại cháu như đúc cùng một khuôn vậy. Chỉ là gay quá mức thôi. Tống Huyền Ni nhìn về phía cổng nhà khách, ánh mắt lập tức dán chặt vào đó. Đúc cùng một khuôn với ông ngoại sao? Vậy có phải mọi chuyện đều phải gặp người thật rồi mới có thể xác nhận không? Sáng sớm hôm sau, Tống Huyền Ni đi đến đầu ngõ trước. Vừa nhìn đã thấy người đàn ông có khí chất ôn hòa đó. Cô từng bước đi tới. Người đàn ông cũng nhìn chằm chằm vào cô, vẫn mặc bộ quần áo của ngày hôm qua. Anh ta ra hiệu cho cô đi theo. Tống Huyền Ni chân ngắn, chỉ có thể theo sát bước chân của anh ta. Dáng vẻ trông rất ngoan ngoãn, lành lợi. Khuấy miệng người đàn ông khẽ nhếch lên, nhưng rất nhanh đã nén lại. Đi xuyên qua các đường lớn ngõ nhỏ, rẽ trái rẽ phải một hồi, cuối cùng cũng đến trước cửa. Cửa mở ra, là một đồng chí trẻ tuổi khác với mái đầu đinh. Thấy Tống Huyền Ni, anh ta thoáng kinh ngạc. Sau khi quan sát thấy không có ai theo dõi mới cho cả hai vào trong. Một nơi đơn sơ thế này, còn chưa lớn bằng cái phòng khách Tống Hiểu Phong đã mua. Đây là vịt mà em cần. 5 con đực, 5 con cái. Ngoài ra còn có dê con. 2 con lợn này em có lấy không? Tốt quá, em lấy hết. Bao nhiêu tiền vậy? 5 đồng. 5 đồng, 5 đồng sao? Đại ca, anh không nhầm chứ? Nhưng thứ này đều là do anh bận rộn hơn nửa đêm qua. Mới con đủ được đấy. Cứ cho là một con dê này ít nhất cũng 10 đồng. Một đực một cái. Bên ngoài có trả giá 60 đồng người ta cũng tranh nhau mua. Như thế này mà anh chỉ lấy 5 đồng. Cái vụ làm ăn lỗ vốn này anh tính toán kiểu gì thế hả? Chàng trai không nói gì, chỉ lặng lẽ nhìn Tống Huyền Ni. Có thể thấy được chàng thanh niên này thật lòng muốn giúp cô, chứ không hề có ý định nâng giá ác ý. Ánh mắt tràn đầy vẻ xót xa. Anh khẽ nhếch môi. Thật ra tối hôm qua, chú Gia Gia đã đem tin tức điều tra được kể cho anh nghe. Người đàn ông đó tên là Lưu Lỗi, chưa từng được đi học. 15 tuổi đã một mình lăn lộn nơi chợ đen. Tiền kiếm được đều bị nhà họ Lưu vơ vét hết. Năm 18 tuổi, anh nhặt được một đứa trẻ ăn xin 13 tuổi. Đặt tên là Lưu Miểu. Nhà họ Lưu chưa bao giờ cho anh sắc mặt tốt.
Bất kể anh đi đâu cũng chẳng thèm hỏi han. Mỗi tháng họ chỉ quan tâm đến tiền và phiếu. Có lần Lưu Lỗi bị sốt cao không dứt. Vẫn là Lưu Miểu đã lèn cõng anh đi bệnh viện chữa trị. Lưu Lỗi tính tình trầm ổn, Lưu Miểu tính tình hoạt bát. Hai người họ lại rất hợp tính nhau. Anh tôi đúng là điên rồi. Đống đồ trong sân này đủ cho họ tiền ăn cả một tháng. Và lại nếu anh tôi không mang đồ về nhà, không biết cha mẹ sẽ mắng nhức anh ấy thế nào nữa. Tống Huyền Ni không hề do dự, liền tháo chiếc khăn quàng chắn gió tuyết ra. Lưu Lỗi lập tức sững sờ.